Ở Đồng Xoài mà muốn đi ăn bún xí quách, bún chả cá ngon, nước dùng thì ngọt thanh mà cục xí quách thì phải bự cỡ này thì để tôi giới thiệu cho mọi người chỗ này nha. Ngay khúc đường Lê Duẩn, mọi người chạy tầm 500m thì quán nằm ở bên tay phải. Ở đây thì có bún nè, bánh canh, chả cá sườn, đặc biệt là bún xí quách đầy ụ như này chỉ 55k thôi nè. Nước dùng thì được hầm từ xương nên là vị ngọt thanh rất là dễ ăn. Một tô bún 40k thì có cá nè, chả cá và 2 cục sườn. Đi kèm là dĩa bắp cải bào ăn rất là hợp, nước chấm thì chua ngọt vừa phải. Ai mà mê xí quách thì phải thử liền bún xí quách và lẩu xí quách nha. Xương ống thì được hầm mềm mà thịt thì cũng nhiều nữa. Quán tinh tế còn có cho ống hút với cả chỗ rửa tay nên là mọi người cứ yên tâm ăn nha. Và đây là bún chả cá sườn ngon ở số 19 đường Lê Duẩn, phường Tân Phú, mọi người ghé ăn trải nghiệm thử nha.